Đàm Tùng Vận tốt duyên nên hốt sạch trai đẹp Hoa Ngữ Từ, Nhậm Gia Luân, Ngô Lỗi, Khương Triều, Lưu Hạo Nhiên. Nhắc đến duyên nợ với các Mỹ Nam, cư dân mạng thường nghĩ ngay đến Triệu Lệ Dĩnh, Trịnh Sàng, Dương Tử. Tuy nhiên, cô nàng Đàm Tùng Vận dù chưa được xếp vào hàng tiểu hoa nhưng lại hợp tác với rất nhiều bạn diễn đình đám, thậm chí còn được mệnh danh là nữ hoàng chemistry. 1. Lưu Hạo Nhiên T. Điều tuyệt vời nhất của chúng ta, Lưu Hạo Nhiên đang là một trong những diễn viên trẻ sáng giá nhất thời điểm hiện tại với nhiều dự án truyền hình và điện ảnh ăn khách. Dù vậy, điều tuyệt vời nhất của chúng ta đóng chung với Đàm Tùng Vận mãi là một trong những tác phẩm ấn tượng nhất sự nghiệp của anh chàng. Diễn xuất ăn ý của Dư Hoài, Lưu Hạo Nhiên, Cảnh Cảnh, Đàm Tùng Vận đã để lại ấn tượng đẹp trong lòng người xem. Cảnh Cảnh may mắn thi đậu vào trường trọng điểm Trấn Hoa, lại may mắn gặp được Dư Hoài. Vận mệnh đã gắn hai cô cậu ấy vào nhau trong những năm cao trung với mảng ký ức tuyệt vời. Dù hơn Lưu Hạo Nhiên đến 7 tuổi, Đàm Tùng Vận vẫn thể hiện cực kỳ tốt những phân cảnh ngọt ngào. Thậm chí cặp chị em tình đến mức còn dính nghi án phim giả tình thật. 2. Khương Triều, Mùa hè của Hồ Ly. Khương Triều là nam diễn viên trẻ có gương điển trai và thể hình lý tưởng. Anh từng ghi dấu ấn với vai diễn Tịch Thành trong Tiểu Thời Đại, nhưng đáng nhớ nhất vẫn là tổng tài Cố Thừa Trạch trong Mùa hè của Hồ Ly. Vựa thính Hoa Ngữ gọi tên Đàm Tùng Vận, hốt sạch trai đẹp từ Lưu Hạo Nhiên đến Tống Uy Long đều từng là bạn trai cũ ảnh 7. Vựa thính Hoa Ngữ gọi tên Đàm Tùng Vận, hốt sạch trai đẹp từ Lưu Hạo Nhiên đến Tống Uy Long đều từng là bạn trai cũ ảnh 8. Bộ phim tạo nên một cơn sốt nho nhỏ vào năm 2017. Phim xoay quanh câu chuyện tình yêu của cô nàng Lê Yến Thư, Đàm Tùng Vận và anh chàng Cố Thừa Trạch, Khương Triều. Cố Thừa Trạch là CEO tập đoàn Cố Thi, một tập đoàn lớn của Trung Quốc. Không có cốt truyện quá mới mẻ nhưng Mùa hè của Hồ Ly ăn điểm nhờ tương tác ngọt ngào của cặp đôi chính. 3. Ngô Lỗi, Thiếu nữ toàn phong. Sao nhí, đình đám của Cbiz hợp tác cùng đàn chị Đàm Tùng Vận trong Thiếu nữ toàn phong. Trong phim hai người vào vai cặp đôi oan gia Diệc Phong Hiểu Huỳnh, được khán giả yêu thích không thua kém gì cặp đôi chính. Không ít fan đã suýt xoa trước ánh nhìn thâm tình của nhị sư huynh Diệc Phong dành cho Hiểu Huỳnh. 4. Hùng Tử Kỳ, Từng đóa bọt sóng. Hùng Tử Kỳ sinh năm 1992, bắt đầu sự nghiệp diễn xuất từ năm 2011, nhưng phải đến bộ phim truyền hình Từng đóa bọt sóng thì tên tuổi của anh mới được công chúng biết đến rộng rãi. Dĩ nhiên, sức hút của Từng đóa bọt sóng có công không nhỏ nhờ nữ chính Đàm Tùng Vận. Cặp đôi vận động viên Đường Nhất Bạch và cô phóng viên tập sự Vân Đóa từng khiến khán giả mê mẩn. Hè 2017. Nam, Nhậm Gia Luân, Cẩm Y Chi Hạ. Không quá lời khi nói Cẩm Y Chi Hạ là phim truyền hình gây bất ngờ nhất thời điểm hiện tại. Bằng kinh nghiệm diễn xuất cũng như sự kết hợp ăn ý trong từng cảnh quay, cặp đôi chính Nhậm Gia Luân Đàm Tùng Vận khiến người xem không thể rời mắt khỏi phim. Cẩm Y Chi Hạ được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Lam Sắc Sư Phân. Phim xoay quanh hành trình phá án của Cẩm Y vệ Lục Dịch, Nhậm Gia Luân và bổ khoái của Lục phiến môn viên Kim Hạ, Đàm Tùng Vận. Hai người hai tính cách trái ngược nhau nhưng bất đắc dĩ lại cùng nhau liên thủ, từ đó nảy sinh nhiều tình huống giờ khóc giờ cười nhưng cũng không kém phần ngọt ngào. 6. Tống Uy Long, nhân danh người nhà. Tống Uy Long có chiều cao khủng 183cm cùng gương mặt điển trai khá ăn hình được rất nhiều fan nữ yêu thích. Sau Phượng Tù Hoàng, anh chàng tái xuất hoành tráng trong vai phi công Nguyên Tống trong Trạm Kế Tiếp là Hạnh Phúc. Nhưng Trạm Kế Tiếp là Hạnh Phúc không phải phim duy nhất của Tống Uy Long trong năm nay, mà còn có cả nhân danh người nhà đóng cùng Đàm Tùng Vận, Trương Tân Thành. Chỉ cách đây vài ngày, nụ hôn giữa cặp đôi chị em Tống Uy Long Đàm Tùng Vận đã được chia sẻ, dần dần lọt top từ khóa nóng của Weibo. Cảnh nam thần họ Tống nhấc bổng đàn chị rồi khóa môi ngọt ngào khiến dân tình không khỏi suýt xoa.
Bản tin 02, theo một số blogger tại Trung tiết lộ gần đây, Triệu Lệ Dĩnh sau khi hoàn tất mọi cảnh quay của mình ở tại nhân gian sẽ tiếp tục đảm nhận vai diễn khách mời, cameo, trong bộ Tiêu Dao do Đàm Tùng Vận và Hầu Minh Hạo đóng chính. Song, phòng làm việc Triệu Lệ Dĩnh hay đoàn phim vẫn chưa có phản hồi cụ thể nào. Trước đó, truyền thông chung cũng từng đưa tin Triệu Lệ Dĩnh không chỉ tham gia phim với vai trò cameo, mà cô còn là giám chế, tham gia vào khâu sản xuất của Tiêu Dao, đồng thời giúp phim thu hút vốn đầu tư. Thế nên, netizen đều tin rằng chuyện Triệu Lệ Dĩnh cùng đóng phim với Đàm Tùng Vận là hoàn toàn có thật, đồng thời bày tỏ chờ mong được nhìn thấy cảnh đối diễn của hai hoa đán nổi tiếng lứa 85/90. Tiêu Dao được sản xuất bởi IQ IYI, là một trong những dự án có kịch bản gốc ít ỏi của màn ảnh Hoa ngữ, không phải chuyển thể, thuộc thể loại cổ trang tiên hiệp. Phim do đạo diễn Từ Kỷ Châu cầm trịch, người đứng sau thành công vang dội của Cuồng Phong, bão táp siêu phẩm quốc dân lên sóng 2023. Nội dung chính của Tiêu Dao kể về nam chính Linh Quân Hồng Diệp, Hầu Minh Hạo đóng, và thiếu nữ Tiêu Dao, Đàm Tùng Vận đóng. Trong một lần vô tình, Tiêu Dao đã phá giải phong ấn cho Hồng Diệp, vì để tra rõ nguyên nhân cũng như muốn tìm hiểu sự thật về kiếp trước kiếp này của mình và Tiêu Dao, Hồng Diệp đã giam giữ nàng tại địa giới Vạn Linh Cốc. Thế nhưng lại bất ngờ phát hiện ra bí mật nửa linh huyết của Tiêu Dao có thể tìm được các mảnh nhỏ của thượng cổ thần vật kính Côn Luân Lạc trong nhân gian. Nếu thần vật này được khôi phục sẽ mở ra Tiên Sơn, tìm được Ngọc Lễ Tuyền.